chào các bạn. Hôm nay tôi theo đoàn thiện nguyện sưởi ấm tình người của tỉnh Vĩnh Phúc hay đi theo đoàn đi hỗ trợ một số gia đình khó khăn ở vùng cao. Mời các bạn này, chúng tôi sẽ bắt đầu chất hàng từ tối nay. Bây giờ hiện tại giờ là 9:20, tôi sẽ chất hàng từ 9:20. Xem phải cháu chuyến theo bao nhiêu phải tất này đâu cho quần áo lên trước. Điều trai tân Việt Nam mấy món gạo cho trong các bạn, đây chúng tôi sẽ chuyển đi là quần áo, gạo, mì tôm và bánh kẹo cho trẻ em vùng cao và một số gia đình khó khăn trên những điểm đặc biệt. Đây trong này có đầy đủ hết cả bánh kẹo, cả xúc xích. Ngoài kia thì xe đã còn rất nhiều hàng nơi đi xe cũng không hết. Thế vậy nên tôi sẽ đi một chuyến này để rất đủ số lượng xe, đầy xe. Bây giờ xe tải sẽ vận chuyển hàng lên từ bây giờ, chúng tôi bắt đầu từ 2 giờ sáng chúng tôi sẽ lên xe đi tiếp quản, đi tiếp đến địa điểm để hỗ trợ cho người dân nghèo. Rất mong các bạn ủng hộ. Bây giờ chúng tôi sẽ đi đến địa điểm tập kết thứ 2 để chất gạo trên xe. Này là do Nguyễn Hoài Nam làm, này là đã được tặng kèm nước và làm nổi bật hỗ trợ rất nhiều những người dân vùng cao, nhưng đến nay đã được vài nghìn người. Cái này cái gì đấy? Gạo mà đúng không? Dạ. Để cho cái này trước cho nó gọn. Mì tôm. Dạ. Mì tôm hết em ơi. Tôm hết giờ chứ. Hết mì tôm đấy. Đồ nặng vào trước, đồ nặng vào trước. Một canh không bê đốt à? Lấy này. Vâng, đồ nặng vào trước. Cầm một canh trong đồ nặng bên chân. Con kia. Xong rồi. Có gì ăn đi. Cái gạo đặt của xe đưa về. Tôi lại quay lại cái điểm ban đầu để tiếp thêm sữa và
đầu sẽ đốt 50 thùng phun hơn đi. Anh cứ điên em đâu. Ba 22 thùng. 30 thùng. Bao nhiêu nữa? 20 thùng nữa. Này anh qua đâu anh như thế nào? Bây giờ. Bao thùng. Đây đúng rồi. Rồi thăm cho anh em. Rồi đi ra rồi. Nhối. Nó đang nhìn quê khới này nó màu sữa vào da. Thì tôi vậy. Quần áo anh nào rồi? Hỏi chỗ tắm giặt rồi. Cần gì? Bố mình cần gì tắm? Tắm làm gì? Tắm coi. Không có gì đâu. Em của em đi trong lâu nổ ấy. Tôi không có được. Cái đó. Vì ngọt á. Nào bây giờ tôi không chụp bóc nào. Đấy. Hàng bên kia đây. Thôi bây giờ tôi đã đẩy chuyến xe, giờ chúng tôi đóng cửa xe, còn phần còn lại thì để chuyến sau. Vẫn còn rất nhiều ở trong điểm tập kết nhưng mà phải để chuyến sau thôi, một chuyến này chỉ chở hết lần này là đầy xe lắm rồi. Xin chào các bạn, đây là anh Nguyễn Hoài Nam, anh là hội trưởng của câu lạc bộ Tình Người. Thì nay anh ấy đã chất hàng đầy đủ con xe, bây giờ anh theo xe sẽ đi lên điểm cứu trợ trước, còn chúng tôi sẽ theo xe sau đi ở đến 2 giờ sáng sau. Hẹn gặp lại các bạn buổi sáng ngày mai nhé, sáng ngày mai tại điểm vùng lũ để trao những xuất quà tới bà con. Xin cảm ơn các bạn và mọi người đã chung tay đồng hành trong chương trình chia sẻ với vùng lũ. Xin cảm ơn. Xin chào các bạn, tôi là Út Trần đây. Hôm nay tôi theo đoàn từ thiện sưởi ấm Tình Người. Hôm nay đã đến được điểm từ thiện. Đây chúng tôi đến từ 5 giờ sáng. Thì bây giờ là hiện tại bây giờ là 6 giờ 20, chúng tôi bắt đầu phát quà cho gia đình đầu tiên. Bạn chưa muốn vào không ngồi bạn đứng quay ảnh của mình. Bạn Thuyết đứng sau bạn này đi. Đây các đồng bào trên vùng cao này là người Mông, gia đình rất khó khăn. Hôm nay em kết nối với các anh chị ở Vĩnh Phúc thì đoàn sau là bộ trưởng Tình Người thì chào bà nhá. Có chút quà để đến gia đình. Ba nhà mình là em. Đây em để đây nhá. Ba nhà mình không? Anh chị ơi để đây ba ở đây. Ba mình kìa. Chị ơi để đây. Thì mỗi hộ chúng tôi sẽ có một bao gạo 10 cân và một thùng mì tôm kèm theo bánh kẹo. Đi các anh chị ơi. Đây chúng tôi lại tiếp tục là theo đoàn từ thiện đi đến hộ gia đình tiếp theo. Hôm nay chúng tôi sẽ làm từ thiện cho đến 50 hộ, toàn bộ là đồng bào người Mông. Xe máy đang buộc dây chun đây. Bọn em mới đi từ nhà. Đi à. Máy giờ nó sẽ dùng đâu nữa. Cái này của bọn em đâu. Nhanh
lên, tao được có hộp này rồi. Em ơi, em mang xe em đây để chở gạo bác đi cho chị. Đây các cô ơi. Nào tí nữa họ chở xe máy, họ sẽ đi sau thì sẽ chỉ cần một người ở đây thôi, còn mọi người chủ động đi bộ đi, người ta đi xe máy rất là nhanh. Đi bộ đi. Hai xe không đấy, nếu một xe đi chở Ôm bao khấu. Có thêm gì bạn nào rồi thì là chị gọi chị lấy xe thì là nặng quá. Trời ơi, cái gì ở trong này à? Ôi giời, nặng thật đấy nhá. Hai xe mà, một xe kia lâu lâu mang anh chở cho. Em ơi, đi theo đoàn chưa? Em ơi, mượn được hai xe không? Hai xe chở mi hết sữa được. Đây, Trung Anh cho 3 thùng nữa đây Trung Anh. 3 thùng nữa đây. Đây rồi, có lấy xe chị kia còn rồi đây. Khu vực trên này là toàn bộ đồng bào người Mông. Chúng tôi ở từ điểm tập kết này là phải vác từ thiện đi rất xa, nên là lại không có xe vận chuyển, nên đoàn từ thiện phải vác xa đến 50 hộ, cũng khá vất vả. Không mà áo này cũng chả biết ai là người trao quà, ai là người nhận quà cả. Đúng rồi, để bạn này mặc bắt cái áo bên ngoài này không? Nhìn một cái ảnh không biết ai là người trao quà, ai là người nhận quà luôn. Không, thật mà anh đang nói nghiêm túc thật đấy. Thế là các anh ai là người trao quà, ai là người nhận quà luôn. Quần áo mặc Anh chị ơi, bây giờ cố gắng thật là nhanh của em. Anh ơi, đây mấy người mặc áo lụa em cầm cho xong rồi anh vào trong ngoài đi, không bảo các bạn cởi áo mà rồi cùng Đây, anh Hoàng Nam là đại diện hội trưởng của câu lạc bộ Sưởi ấm tình người, sẽ là đại diện trao quà cho gia đình. bây giờ các chị kia cho nhà chủ phải không? Có đây, có chị, có rồi. Đây con nhà chủ nhân đi. từ từ. Để đây đã. Từ từ đã, để đây đã. Các nhà chủ nhân đi. Đây là anh Nguyễn Hoài Nam. Hạn chế để đồ xuống đất nhá. Không được để đồ xuống đất đâu, mọi người chủ động bưng lên đi. Đoàn mình đâu, nhóm mình đâu, muốn áo đồng phục thì đi vào đi. Còn làm đến đây chơi để Đây là mỗi một hộ gia đình thì được một thùng mì tôm, một bao gạo 10 cân, một thùng sữa và một túi bánh kẹo. Và đây là đủ thực phẩm. Còn lát nữa sẽ tập kết để trao quần áo cho các hộ. có ai đây thì làm việc đi. Tại vì mười mấy hộ còn 20 mấy hộ cơ. Là anh Nam đứng lên đi. Đây là hộ gia đình thứ 3 chúng tôi đến đây hỗ trợ. Cuộc sống người Mông đây rất nghèo khổ, rất nhiều gia đình nghèo khổ. Đấy, rất mong sự giúp đỡ từ quý khán giả trên toàn thế giới để giúp đỡ những mảnh đời khó khăn này. Đấy, cũng như những hộ gia đình kia, chúng tôi vẫn một bao gạo, một thùng mì tôm và một thùng sữa, cùng một túi kẹo, bánh kẹo. Đấy,
Đây tôi mời quý khán giả hãy vào thăm gia đình. Đấy, gia đình đây. Đấy, trong nhà trống trơn, không có bất cứ một thứ gì cả, rất chi là nghèo khó. Đây, bếp không có cái gì cả, vẫn còn khổ lắm. Rất mong các nhà hảo tâm trên toàn thế giới hãy vì cộng đồng giúp đỡ những mảnh đời khó khăn đang chật vật với cuộc sống, nuôi sống gia đình. Bây giờ nhà anh chị này chúng tôi lại đi tiếp tục đến hộ tiếp theo. Vậy là chúng tôi từ sáng giờ đã trao được cho 3 gia đình rồi. Và các bạn theo chân chúng tôi đến những gia đình tiếp theo nhé. Rồi. Xin mời tất cả các bạn quý khán giả hãy tiếp tục đến gia đình thứ tư. Đây số gạo lúa đây là của gia đình bên cạnh nhà đang xây, họ giúp đỡ, họ để nhờ. Đấy, chúng tôi đến xin mời các bạn vào trong gia đình để thăm gia đình của nhà. Đây là các bạn qua đây. Rồi, chào chủ nhà nhé. Đây gia đình của những người đồng bào người Mông đây, cuộc sống rất khó khăn, không có gì cả. Rất mong quý khán giả trên toàn thế giới hãy chung tay giúp đỡ những mảnh đời này bớt khốn khổ để thoát nghèo. Đấy, cũng như những hộ gia đình khác, chúng tôi vẫn một bao gạo, một thùng mì, một thùng sữa và một túi bánh kẹo. Em ơi, tí nữa lên kia lấy quần áo nhá. Quần áo Z chúng tôi sẽ tập kết ở một điểm rồi mời họ để mời các hộ gia đình đến đây lấy. Rồi kết thúc gia đình nhà thứ tư này, mời các bạn đi theo tôi đến gia đình nhà tiếp theo. Mời các bạn theo chân câu lạc bộ sưởi ấm tình người hạnh phúc đến với gia đình hộ gia đình thứ 5 này. Đây là hộ gia đình thứ 5. Đây, mời quý khán giả trên toàn thế giới hãy bước theo chân tôi vào trong nhà. Đây. Đấy, cuộc sống gia đình rất chi là khó khăn, không có một cái gì trong nhà cả. Cả căn nhà đều trống vắng hết đến giường kia. Giường này còn không thấy có chiếu. Không biết là chủ nhà sẽ ngủ như thế nào. Vâng, đây khổ quá. Rất mong quý khán giả trên cả nước cùng các nhà hảo tâm trên toàn thế giới hãy chung tay ủng hộ giúp đỡ những gia đình còn khó khăn. Đây toàn bộ 100% là đồng bào người Mông. Đưa em máy ảnh bấm cho. Đây là chúng tôi đã trao quà đến cho hộ gia đình thứ 5 rồi. Chị ơi, hôm nay em kết nối với đoàn câu lạc bộ sưởi ấm tình người ở Vĩnh Phúc. Em thấy có xuất quà tặng gia đình. Thế cũng như bao hộ gia đình của một bao gạo, một thùng mì tôm, một thùng sữa và túi bánh kẹo. Đa số là người ta sẽ không biết tiếng Kinh đâu. Đây rồi hộ gia đình thứ 5 này chúng ta lại theo con nhá. Có nhiều quần áo trẻ con đấy. theo
câu lạc bộ sưởi ấm tình người đi tiếp những gia đình tiếp theo. Gia đình bên này nào em tặng rồi chị ạ? Em mới tặng rồi nên là thực ra trong này rất là nhiều gia đình nên là mình sẽ tranh thủ những nhà nào mà chưa được. Hôm nọ em đi nhưng mà vẫn không được. Tại vì hôm nọ em bỏ tiền ra kinh phí của em nó không đủ được. Nếu mà lại em bỏ tiền ra 20 bạn của em rất em rất gạo ai mà muốn thì nó đủ hết. Còn mình em hỏi đây chỉ để tổng mông. Anh Trình tiếp thôi bà con ơi. Dạ. Chúng ta lại tiếp tục hành trình theo đoàn từ thiện đi đến hộ gia đình thứ 6. Đấy, mời các bạn quý khán giả đi cùng chúng tôi nhé. Chúng tôi lại tiếp tục đến hộ gia đình thứ 6. Đoàn của chúng tôi thì có 7 người thôi, thì có một người ở lại để trông xe và điểm tập kết, còn lại 6 người. 6 người chúng tôi sẽ... Nhưng rất may là đã có đồng bào người Mông đây và các bạn tình nguyện ở trên khu vực này đến giúp đỡ vận chuyển, giúp chúng tôi về đến tới từng hộ gia đình. Có sữa chưa? Có sữa chưa? Chúng tôi tiếp tục đến hộ gia đình thứ 6. Nhưng có vẻ là chủ nhà không có nhà hay sao ạ? Vâng, mời các bạn quý khán giả đi theo đoàn chúng tôi tới gia đình thứ 6 nhé. À đây, có chị chủ nhà ở nhà đây rồi. À, chủ nhà không có nhà. Vâng, may quá có chị hàng xóm bên cạnh đến nhận giúp. Trời ơi, tình cảnh của gia đình người đồng bào người Mông đây rất nhiều hoàn cảnh khó khăn. Đây mời các bạn quý khán giả đi theo. Chị cho tôi vào quay nhờ cái quay trong này tí nhé. Vâng, đây là gia đình thứ 6, hộ gia đình thứ 6 đây. Trời ơi, không có gì cả, nghèo khó lắm. Những đồng bào đây thật sự là nghèo quá nghèo khó. Đây mang đây cô bé. Nào đi về đi nhanh Đây xếp vào. Nồi chứ, nồi không? Đây là đây. Em đi qua cái em đi xử lý này chưa? Đứng vào đây. Đứng sau luôn đây. Đây ạ, mời đây mời các bạn ấy theo chân câu lạc bộ sưởi ấm tình người nhé. Ôi, em bé kìa. Này, em ơi. À chưa? Rồi đã xong gia đình thứ 6, chúng tôi lại tiếp tục di chuyển những hộ gia đình tiếp theo. Mời các bạn quý khán giả theo chân chúng tôi đi đến hộ gia đình tiếp theo. Đây đã đến hộ gia đình thứ 7 rồi. Đây. Có lắm. Căn nhà thì thấp bé quá, hầu như chẳng có gì ở trong cả. Rất khó. Khó khăn họ mới phát máy cày cho. Đấy là nhà nước cho máy cày đấy. Đây mời các bạn quý khán giả theo chân tôi bước chân vào nhà thứ 7. Hôm nay câu lạc bộ sưởi ấm tình người chúng tôi dự định là trao 50 suất quà ở điểm này. Vâng. Nào đúng rồi, gọi vào. Nhanh nào. Mẹ nó đi lại. Anh tranh thủ quay trong bếp em bảo anh em ăn mèn mén đúng như thế không? Anh tranh thủ vào bếp họ quay đi. Bếp đâu à? Đâu bếp nhà em đâu? Đấy này. Quay lại nhé, gọi vào quay xong. Bạn vào quay sau.
Đây mời các bạn quý khán giả để tiếp tục theo chân chúng tôi đến hộ gia đình thứ 7. Đấy, căn nhà rất chi là thấp bé lụp xụp như thế này. Em quay em ơi. Đây mời các bạn quý khán giả theo chân tôi vào trong nhà. Chỉ có em quay là bắt đầu ấy thôi. Đây bếp đây ạ. Cho anh miếng mềm mén em nào. Trời ơi, Đây, trong mén đây. trong này rất khổ đây. Đây mời quý khán giả. Hộ dân. Cơm đây. Để đâu bây giờ nhá? Đây tôi sẽ chỉnh máy đây. Trời ơi, đây là bữa ăn hàng ngày của một hộ gia đình nghèo người Đâu xem thức ăn của họ nào. Đây là mén mén chẳng có gì cả ngoài mén mén. Em giới thiệu về nhà. Cả nhà đây, gia đình ở đây họ sống thì bằng mén đấy ạ. Chỉ ăn mén Đây là mén. trực tiếp là câu bộ sưởi ấm tình người là lên tới tại điểm trao quà tại Tuyên Quang đấy, để Đây, mà trao những hộ gia đình mà an toàn bằng mén mén thôi. Đây là đến bây giờ tại anh thành phố Tuyên Quang hiện Nguyễn giờ Hoài Nam, ăn bằng mén là mén hội lên trưởng đây mọi của người câu lạc bộ bánh sưởi ngọt. ấm tình người đây. Anh sẽ thử ăn thử xem cảm giác anh nào anh ơi. Anh cho em cảm giác nào. Cho em một lời phát biểu xem mà ngon. Em ơi, nó khô kiểu gì? Thế nhưng mà đây bà con sẽ đây. Mình Bà ăn con ở đây à? không ngon Nếu nữa. như chúng ta ăn cái này hàng ngày chúng ta sẽ không thể rất chi là không thể ăn được đâu. Mình không ăn được không? Chả Rồi. thấy người ta trong bữa ăn người ta ăn mén mén được trộn chăn nước lã đấy. Đúng Thì nó rồi. sẽ luốt đấy. Sao nước nã là có chuyện có thật. Không có thức ăn gì ở ngoài mén mén, gạo cũng hết, Khô khó ăn lắm. Có cái gì luôn. không còn cái gì cả. Cái người ta phải trong nước. Không nọ em quên đấy, em định xin nồi niêu bát đĩa cho bà con em quên đấy. Cầu mong quý Đây, khán quay giả lớp nhà, trên xem nhà toàn họ thế có giới nhiều hãy những chung nhà tay giúp quanh đỡ những hộ gia đình nghèo khó này. Chúng tôi hôm nay đi là không được như hết. Hôm nay chúng tôi chỉ có thể Đây là ăn thịt chuột à? Đấy, ăn thịt chuột. ôi trời ơi. Chuột đồng về đúng không? Đấy, Bán hay là nhà mình lại để không có cái gì ăn, không có tiền để đi chợ. cả nhà ra đây xem nào. Bắt khỏi đây. Vô được à? Nó dùng điện chứ là bẫy nhá, có bẫy này. Họ sẽ bẫy chuột, họ sẽ bẫy. Cái mình nhai nhai xong rồi. Anh đưa cho bao nhiêu mình đi đấy. Chào hộ gia đình thứ 7, chúng tôi lại tiếp tục đến hộ gia đình tiếp theo. Vâng, chúng tôi vẫn như những hộ gia đình khác, chúng tôi có một bao gạo, một thùng mì, một thùng sữa và một túi bánh kẹo. Đấy, mời các bạn theo chân chúng tôi để đến tiếp tục gia đình tiếp theo. Ngày hôm nay chúng tôi xe chỉ chở được cho 50 hộ thôi. Xuống kia còn mấy nhà nữa. Đấy, bọn mình không chắc không Mấy nhà trên này mà chuyển hết đồ Mời- xuống đây. Mời các Hồng ơi. quý khán giả và các bạn để đi theo chân chúng tôi nhé. đến mấy nhà để Mai còn này phải khác đi đi. cả. Con lấy đồ đi. Còn có mấy nhà. À. Thôi đi lượt này cho hết. Còn mấy nhà mà. Đây, đường đi đấy, đường đi này thì chắc chắn có xe ô tô cũng không thể đi vào đây được. Các chú ơi, thấy người ta đánh thịt chuột, người ta ăn thịt chuột à? Ăn thịt chuột à? Đây, mời các bạn quý khán giả tiếp theo đến nhà tiếp theo đây. Hoàn cảnh gia đình này thì khó khăn lắm, vẫn là đồng bào người Mông, khó khăn lắm. Mời các bạn quý khán giả theo chân chúng tôi đến của gia đình tiếp theo đây nhé. Đẹp trai đấy. Anh ơi. Anh tưởng em lạc đường ấy, còn anh đúng đường ấy. Đây, mời các bạn quý khán giả theo tôi bước chân vào hộ gia đình nhà thứ 8 này nhé. Chúng tôi sẽ cùng Chào. xin chào cả nhà nhé. Ôi Đang nấu mén mén à? trời ơi, đây bữa ăn hàng Bây giờ ngày, là nấu mén mén để ăn trưa đúng không? bữa ăn Nấu để ăn sáng á? bữa ăn hàng ngày của các bạn đồng bào người Mông đây. Không riêng người cho cả nhà Khổ lắm. xem đây. Đây, mời các là bạn nấu xem. Mén mén. Đây Nấu là bằng mén cái đuôi này hay để đây để dành ngày nấu ăn dần đấy? Mình nấu ăn cả ngày ấy. À nấu ăn cả ngày à? Vâng, mình nấu, đây là nấu lâu lắm mới chín là mình phải làm
nồi này là ăn cả ngày, không thì thế lúc là mình đi làm về mệt lại lười làm ấy. Rồi Chỉ là khổ ải, không có đồ ăn gì thêm ngoài mén mén cả. Thế chồng đâu? Đây mời các bạn chồng kia đẹp trai quá. mời các bạn hãy theo chân tôi vào xem trong bếp nhà chị. Đây nấu mén mén đây. Đây mời các bạn hãy theo chân tôi. Không cho nước vào nấu hả chị? Hấp. Vừa mới chăn nước hết rồi. Đây là mình Đây hấp vào. các bạn hãy xem là cuộc sống của một số gia đình đồng bào người Mông đây cũng còn rất là khó khăn. Rất mong sự giúp đỡ của toàn thể quý vị trên toàn thế giới hãy chung tay giúp đỡ những mảnh đời khó khăn này cho họ có cuộc sống khấm khá hơn. Đây tôi xem mâm cơm đang ăn bữa ăn đang ăn dở của gia đình đây. Đây cũng chỉ toàn là mèn mén, không có bất cứ một thứ gì khác cả. Cái gạo này là hôm nào em cho đấy. À thế à? Vâng. Em vào đây cho mới có một cái gạo ăn đấy. Khổ không anh? Quá vất khổ vả luôn. luôn. Vất vả quá. Rồi giá rồi dép. Đứng đằng đó, đứng đằng đó. Máy quay lại anh cái góc kia. Đây con đứng vào đây, con ăn món gì con đứng vào. Con đứng vào chụp ảnh đi. Con đứng vào chụp ảnh. Nhà đứng vào chụp ảnh. Đưa cho bạn kia ôm đồ đi, bạn kia qua kìa. Bốn người con đang Ôi trời ơi, là còn 4 đứa con à? một đứa lấy chồng, còn 4 đứa, một đứa 10 tuổi, ôi. đứa 12 tuổi, đứa 6 tuổi, đứa lại 4 tuổi nữa. Ôi trời ơi. Hai vợ chồng mà nuôi 4 đứa con ruộng không có anh ạ. Bây giờ cứ đi làm thuê cái chia để con phải. Nhà này tí vào sao? Em nhận quà đâu nhở? Đó. Em nhận quà, em làm nhận quà. Hai vợ chồng ơi. Tí mà đến nhà này sau. Rồi. Hai vợ chồng đấy à? Mời Hai vợ chồng nuôi 4 đứa con đi Đây. học đây ạ. đấy hai 4 vợ đứa đi học, còn con cả đi lấy chồng rồi. đây gia đình nhà bạn này rất khó khăn đây, hai vợ chồng 4 đứa Bà con xem, này. đúng một ban nước trắng để chan mèn mén rồi, không có rau xanh. Không có rau, không có thức ăn luôn. Đến cơm gạo cũng không có, chỉ ăn mèn mén qua bữa. Cái chia thì mỗi mùa được có 2-3 bao thôi. Thôi, sẽ dừng lại ở cho chú Năm thôi nhá. Không để nữa và để chăm nuôi Đấy. nuôi con. 5 đứa con, một đứa đã đi lấy chồng, còn lại 4 đứa sống với bố mẹ vẫn còn đang nhỏ thôi. Trời ơi, nhà còn mấy tí ra. Anh chào em yêu ơi, em ăn mèn mén hay em ăn gì đấy? À em này cũng ăn mèn mén này. con chó con gầy dơ xương này chả có gì cả. Không biết quý khán giả trên thế giới có biết mèn mén là cái gì không ạ? Mèn mén có nghĩa là bột ngô. Bột ngô xong họ hấp lên, hấp chín lên ăn, chẳng có gì ngoài cả. Dạ, không có rau xanh, không có thức ăn. Rất mong các tấm lòng hảo tâm từ quý vị khán giả trên toàn thế giới hãy giúp đỡ những mảnh đời khó khăn này. Rồi mời các bạn và quý khán giả hãy tiếp tục theo chân tôi đến hộ gia đình tiếp theo. Hết chưa? Bây giờ bọn em lên đội này nha, lên chỗ xe ô tô được. Đây, tiếp tục mời các bạn theo chân chúng tôi đến hộ gia đình tiếp theo. Đây. Trời ơi, trong nhà tối quá, tối thế kia thì Em ơi gọi ra ngoài này đi, tối lắm. ở trong cái tối thế thì không thể vào nhà quay được rồi. Có điện nhá. Đây, mời các bạn theo chân chúng tôi bước chân vào trong gia đình để xem ở trong nhà có cái gì không. Nói chung là trong này là tối, sống ban ngày mà thấy tối tăm thế này, bật điện vẫn còn tối tăm thế này thì thật ra là quá khó luôn, quá là khó khăn. Chào bà. Vâng. Đây là hộ gia đình này cũng đang nấu mè mè nhá. Ôi trời ơi. Ngô trắng anh ạ. Ôi giời. Đây là bằng ngô trắng nhá. Đây cũng nấu mèn mén đây này, đồng bào đây, đồng bào ở trên này nói chung là rất nhiều hộ gia đình còn khó khăn, Anh có chỉ ăn mèn mén qua bữa thôi đây này. Đấy, bằng ngô này. Có thể là trên thế giới là các bạn trên thế giới còn chưa biết mèn mén là cái gì đâu. Cả trong nước Việt Nam mình cũng nhiều bạn chưa biết mèn mén là cái gì đâu.
Nhưng thưa các bạn, đây là bột ngô ạ. Mén mén là một bột ngô xay ạ. Mén là bột ngô xay. Đấy, họ đem hấp chín lên rồi là ăn chan nước trắng vào ăn thôi. Cũng không có rau, không có gì cả đâu. Ngồi đây đi anh, ngồi ghế đi. Làm cái này chan nước trắng ăn này. Ô, để được ăn nữa. Khổ. Để Khổ. chín rồi à? Đấy, trong gia đình không có bất cứ một cái thứ gì đáng giá, không có cái gì đáng giá, không có gì có giá trị trong gia đình cả. Đấy. Đặc sản đối với những người đã ăn thôi, còn đối với những người đang nghèo. Đấy, rất mong các bạn và quý khán giả trên cả nước cũng như cộng đồng trên thế giới hãy hỗ trợ giúp đỡ những mảnh đời còn khó khăn này để họ có cuộc sống tốt hơn. Ông cả. Đây cũng như hướng đứng vào phía bên này để chụp từ đường kia lại, chứ nếu không là nó ngược sáng. Đấy, đúng rồi. Đây, đứng vào chỗ để chụp từ đường ngoài này vào. Đấy, thì sẽ không bị ngược sáng. Đây, mời các bạn. Bạn ơi, bạn vào chụp ảnh. Bạn ấy đang mặc quần sóc. Không được việc gì hết. Không sao cả, quần so cũng được. Cứ vào đi, đứng vào đi bạn ơi. Đây chụp tấm ảnh kỷ niệm mà tấm ảnh kỷ niệm giữa câu lạc bộ Sưởi ấm tình người và gia đình. Ok, mình được rồi. Bà ơi, con chúc sức khỏe bà nhá. Chúc bà luôn luôn khỏe. Cũng như những hộ gia đình khác chúng tôi cũng gửi gửi tặng một bao gạo, một thùng mì, một thùng sữa và một túi bánh kẹo. Còn quần áo Z chúng tôi đã chuẩn bị tập kết ở ngoài kia rồi ấy, thì sẽ mời mọi người đến sân vận động để nhận quần áo. Vâng, kết thúc hộ gia đình này chúng tôi lại tiếp tục đến hộ gia đình tiếp theo. Xin mời các bạn và quý khán giả theo chân chúng tôi tới gia đình tiếp theo ạ. Con ơi, cho một thùng mì tôm vào đây này. Có đời thôi. Đây là có lấy làm mì tôm ở đây. Thế sao ở dưới này có một hộ? Đây nhà bên này. Thế thì em phải bảo nhà 2 hộ chứ. Đây có đồ ở đây rồi mà. Túi kẹo đâu? Không, nếu thế em phải bảo. Em phải bảo thì có cần Em lấy một này, hai này, một thuần phố thì... Còn nhớ hết nhà. Em bảo dưới này có một thằng có cầm theo đỡ. Chị cầm không chị ảnh hưởng cho người ta cầm đi mất rồi. Thế đợi lấy túi kẹo xuống đã. Mời các bạn quý khán giả tiếp tục theo chân câu lạc bộ Sưởi ấm tình người chúng tôi đến hộ gia đình tiếp theo. Đây, tiếp tục đến hộ gia đình tiếp theo. Trung ơi bảo cô ấy bật điện lên. Có điện không em ơi? Bật điện lên xem nào. Ở trong này có lẽ là do phong tục cho nên là thôi được, cũng được, chứ được. Phong tục cho nên là cũng nghèo rồi nhưng mà làm hơi kín, thiếu sáng quá. Đây trong nhà thì không có bất cứ một tài sản nào có giá trị ở trong nhà này cả. Căn nhà trống trơn luôn. Đấy, mời quý vị và các bạn hãy xem đây. Trong gia đình, trong nhà trống trơn luôn. Ôi trời ơi, mời các bạn quý khán giả theo tôi về phía sau bếp này. Đây, mời các bạn hãy theo tôi. Toàn bị hộ gia đình nếu nhìn không có một thứ tài sản gì đáng giá. Đây con nhìn vào kia kìa. Đấy, ngồi đây. Cô chụp ra xong tí về cho ba nha. Đi. Vừa tí thôi về nhà đây nha. Em mời em ngồi với nhóm. Cũng như những hộ gia đình khác chúng tôi Với túi quà chưa có. Có rồi, có một túi quà. Túi quà con em đang chạy nhưng mà nó chưa đi xuống chắc là. rồi chào xong hộ gia đình này. Đây mời các bạn quý khán giả tiếp tục đi theo câu lạc bộ chúng tôi, đoàn từ thiện chúng tôi đi đến hộ gia đình tiếp theo. Cái gì nữa đâu đủ rồi?
một túi kẹo, con bé kia nó sẽ cầm vào sau, mình không thể đợi được. Thì nó sẽ Bây giờ rất là muộn rồi. Có phần nhà thiếu thôi. Bây giờ đã là 7 giờ. Chúng tôi lại tiếp tục đến hộ gia đình tiếp theo đấy ạ. Cởi ra cho nó lộ cái áo. Đây xin mời các bạn và quý khán giả hãy đến hộ gia đình tiếp theo. Cần mái chỗ này làm thấp quá, người cao là cụp đầu. Đây hộ gia đình tiếp theo. Dự kiến là 7 giờ phải xuất phát rồi, ra đến đấy rồi. Bây giờ chúng tôi lại tiếp tục quay về điểm tập kết để đi bản khác, lấy đồ quà đi bản khác nữa. Cuộc sống của đồng bào bản Mông này rất khó khăn vất vả. Đây người dân đã đến đây để lấy quần áo. Giải tố cho bà con. Đây quần áo rét, mùa rét đến nơi rồi. Mà trong gia đình không có cái gì cả, trống trơn, không có cái gì đáng giá cả. Chúng tôi đem quần áo đến để phát miễn phí cho bà con đồng bào người Mông ở đây. Đấy, xin mời các bạn. Nào, bác chị ơi, các chị ơi, cho em xin phép 5 phút để em kéo cái bàn mình ra đây để bọn em tiếp tục lấy quà cho bà con. Đây mời các bạn quý khán giả, chúng tôi đem quần áo tập kết ở đây rồi bà con đến tự do nhận quần áo. Cô ơi, con nhỏ này. Chị ơi. Cuộc sống quá khổ. Để đến mùa rét nơi các bạn thấy đấy, đến vào từng nhà một không có, hầu như chẳng có quần áo, chẳng có tài sản gì đáng giá cả. Quần áo chúng tôi đem lên đây bao nhiêu cũng hết, không đủ để phân phát cho những người dân ở trên này. Đây cảnh người dân ở bà con đồng bào người Mông ở trên bản này đây. Đấy, rất mong các bạn và quý khán giả hãy theo dõi video này của tôi rồi. Hàng ngày chúng tôi sẽ cắt cử những thành viên ở trong câu bộ sở ấm tình người sẽ đi quyên góp ở khắp nơi, rồi sẽ tập trung lại khi nào đủ chuyến thì lại trở đi những bản vùng cao này. Rất nhiều gia đình khó khăn đang cần sự giúp đỡ của chung tay giúp đỡ của mọi người. Trường ơi, có lấy quà không? Quần áo nhá, quần áo Các bạn quý khán giả, người dân vẫn đang tập trung ở đây để lấy quần áo rét rất đông. Mời quý vị và khán giả hãy xem. Xe chúng tôi hôm nay có một chuyến nhưng chẳng có hạn, nên là ngày hôm nay chúng tôi cũng đem chỉ được 50 suất quà để trao cho 50 hộ gia đình ở trên này thôi. Bây giờ chúng tôi tiếp tục lấy quà ra để đi đến bản tiếp theo trao cho những người dân. Để có 5 người ở đây là đủ rồi. Xin chào quý vị khán giả và các bạn. Chúng tôi tiếp tục chuyển quà ra để đi đến những điểm tiếp theo. Đây một số bà con đã ở xa đã đến tự động đến đây để nhận quà rồi.
Đấy, mỗi một hộ gia đình cũng như những hộ trước là một bao gạo, một thùng mì tôm, một thùng sữa, một túi bánh kẹo. Rất mong rất mong quý vị và các bạn hãy chung tay ủng hộ những mảnh đời còn khó khăn ở vùng cao. Đấy, chúng tôi lại tiếp tục phát quà là ngay tại điểm tập kết đây. Đây, đây nay chúng tôi đi đến đây để tiếp tục chia sẻ. Đây là tại điểm tập kết này chúng tôi đã gia đình ở xa, những gia đình ở xa sẽ tự động đến điểm tập kết để nhận quà. Rất mong quý vị khán giả hãy ủng hộ, chung tay ủng hộ, giúp đỡ cho những người dân còn đói khổ ở vùng cao. Không vào về nhá. Nhưng mà sang năm sẽ không có thật rồi. Đây còn hộ nào còn gạo đây. Đây của ai đây? Chưa cũng của mình Đúng rồi, là đủ 30 suất của chị đấy. Chứ còn thiếu ai đấy nào. Đây, vậy là đến giờ phút này chúng tôi đã phát được cũng tương đối nhiều, cũng gần hết rồi. Để chúng tôi thì chúng tôi cứ mỗi một tuần chúng tôi sẽ đi 2 chuyến đi vùng cao và 2 chuyến đi phát cháo miễn phí cho các bệnh nhân nghèo ở các bệnh viện lớn. Đây cũng còn đây nữa này. của mình mà. Ai của mình à? Xe của mình. Xe. Bà đứng ra đi bà ơi. Đây người dân đến rất nhiều. Đây, mời quý vị khán giả. Đây trên xe chúng tôi vẫn còn quà để còn đi những cái bản tiếp theo. Hiện tại ở bản này thì chúng tôi sẽ phát được 30 suất quà ở bản này, còn 20 suất chúng tôi sẽ vận chuyển lên bản tiếp theo. Rất mong các bạn khán giả hãy cố gắng là chung tay ủng hộ, giúp đỡ những mảnh đời nghèo khó của bà con dân tộc vùng cao. Đây mời các bạn hãy xem chúng tôi cùng với cả câu lạc bộ Sưởi ấm tình người nay sẽ đi tôi đi phát quà của điểm tập kết thứ 2. Điểm này coi như thế coi đã hoàn thiện. Sữa này là cô quả lô trước này này. Nhưng mà chỗ này ấy quá anh ạ, chỗ này xe đẹp quá. Con xe đẹp. Hôm trước lũ lên tận đây này. Trên đất chuối à? Xin chào quý vị khán giả và các bạn, chúng tôi này tiếp tục di chuyển đến điểm tập kết thứ 2. Ai rồi? Ngoài ra đi lấy thêm quà từ điểm tập kết khác lên xe cho đây. Hôm trước là trong này là ngập không vào được đây này. Đây à? Đây nó đẹp rồi đấy chị ạ. Cái này. Phải ơi. Hôm trước nó ngập lên đến tận cái chỗ cái cây này này. Nhìn thấy cái rác nó lên, nó bị mắc lên trên cây cơ. Cái nào ở đây nó ngập ngang đầu ấy. Cái mì có lõi không? Không.
chào quý vị khán giả nhá. Bây giờ chúng tôi sau khi hoàn thành 50 suất quà từ thiện, chúng tôi cùng đoàn sẽ trở về, ghé qua chợ phiên, nhưng giờ đã là 9 giờ 20 rồi. Chợ phiên cũng vãn rồi, không còn gì cả. Tôi lên đường trở về nhà. Hẹn các bạn vào đợt từ thiện sau. Kết thúc chương trình đi làm từ thiện của chúng tôi cùng đoàn câu lạc bộ Sưởi ấm tình người tỉnh Vĩnh Phúc đến trao quà từ thiện cho các nạn nhân vùng cao phía Bắc. Nay tôi đã trở về tới nhà. Chúng tôi vô cùng cảm ơn các bạn đã xuyên suốt hành trình từ thiện cùng chúng tôi. Nay tôi xin tạm dừng chương trình tại đây. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn vào chương trình tiếp theo nhé.